II, Ho Chi Minh, inspired by Chinese and Soviet communism, created the Viet Minh to fight off against the Japanese force and the French colonial administration. French defeat in Dien Bien Phu sparked the start of the Vietnam War. Nó có ngay ở thời điểm đó Việt Nam mình nó có hình như là nhiều cái đảng phái, trong đó nó có quốc dân đảng và cái đảng cộng sản. Cái cuộc chiến đó nó nổ ra là do cái người miền Bắc họ vào trong miền Nam, họ muốn coi như là họ muốn truyền bá cái tư tưởng của người miền Bắc, và họ tạo ra một cái cuộc chiến. Học lại lịch sử mình thấy là nó có một cái sự mình nói là không có cái tiếng nói chung ở trong giữa hai cái giới lãnh đạo của hai miền, không có tiếng nói chung với nhau, thành ra nó mới nó xảy ra cuộc chiến tranh. In July 1954, the Geneva Conference divided Vietnam along the 17th parallel. The north was dominated by communist Viet Minh, while the south was controlled by Ngo Dinh Diem. In August 1964, the Viet Cong boats attacked 2 U.S. destroyers. This event came to be known as the Gulf of Tonkin Incident. As a result, President Johnson passed the Gulf of Tonkin Resolution. This allowed him to take all necessary measures to repel any armed attack against the forces of the United States and to prevent any further aggression. Ông tên là gì? Tôi là tên là Chu Trọng Ngư. Trước đây ở quân đội, mang cấp thiếu tá. Thật ra thì theo tôi đó, thì cái cuộc chiến này á, khi thì người Mỹ họ muốn nhảy vào để họ nắm lấy cái trực tiếp họ chỉ huy cái cuộc chiến, chứ họ không muốn cho người Việt Nam. Họ muốn nhảy vào để họ trực tiếp họ diệt cộng sản, nhưng cái sai lầm của họ ngay từ lúc đầu mà tôi đã nhận thấy thì là họ đã sai lầm khi mà họ đưa quân vào. Người Mỹ đổ bộ đầu tiên ở Đà Nẵng, họ đưa ra cái chính sách tìm diệt, thì tôi đã thấy thất bại rồi. Nói thêm về cái thất bại đó. Thất bại ở cái này, cái cuộc chiến ở trong cái nước Việt Nam đó, nó không phải là riêng trong nước Việt Nam, mà người cộng sản họ lợi dụng cái biên giới của Việt Nam giữa Lào và Campuchia. Khi mà họ mạnh thì họ tấn công, còn khi mà họ yếu thế đó, thì họ rút vào bên kia. Vì bên Campuchia thì ông Sihanouk bao bọc, còn bên Lào thì họ không đủ sức để họ chặn chủ nghĩa cộng sản. Cho nên khi mà người Mỹ đổ quân vào thì đưa ra một cái chiến lược là tìm và diệt. Tìm thì họ tìm ở đâu để họ đem quân vào, họ diệt cái Việt Cộng. Nhưng Việt Cộng nó yếu thế thì nó rút vào biên giới, người Mỹ không có làm gì được nữa. Thì tôi thấy rằng là cuộc chiến như vậy cứ kéo dài mãi thì Mỹ sẽ thất bại, không có cái cách nào khác nữa. More than 3 million people were killed in the war, including over 58,000 Americans. Toàn thể cái dân tộc Việt Nam đều bị ảnh hưởng. Nó thay đổi cực kỳ nhanh. Không? Thì lúc đó mình không thể nào nói một người nào mà có thể không bị chịu cái ảnh hưởng của chiến tranh được. Bất cứ người nào đã sống ở trong cái nước Việt Nam thì cái lúc đó đều phải chịu cái ảnh hưởng của cuộc chiến đó, nhiều ít mà đâu. Nhớ nhỏ nhất là chết chóc thôi, chứ mình chết chóc mà mình phải nói rằng phải phát khiếp lên, phát sợ lên, bởi vì người ở hậu phương, người ở trong thành phố không nhìn thấy sự khổ đau của cuộc chiến. Nhưng mà mình là cái người ở ngay ngoài mặt trận thì mình nhìn thấy cái chuyện mà gọi là đau thương nó xảy ra bất cứ lúc nào bất kỳ. Có những người lính mới được đưa ra đơn vị chưa đầy 1 giờ đồng hồ thì đã khiêng xác về.
Có những người dân quá khổ đau vì chiến tranh, thì đó là một cái ấn tượng lớn nhất. When the war finally ended with the fall of Saigon in 1975, the society of Vietnam was left in shambles, and it was none other than the Vietnamese people themselves who had to suffer the consequences of the war. Qua cái khoảng thời gian đó, kể từ năm 76 trở về sau, thì cái thời gian đó là nó cả nước chứ không phải riêng về ai, cả nước. Cái ăn cơm độn, ăn cơm bo bo là cái chuyện thường. Chỉ có những người mà họ có cái lực, mà họ có của cải á, thì họ còn có thể ăn cơm, chứ còn thường như gia đình, chính xác là như gia đình bác đó thì ăn bo bo là thường. So my family wasn't well off. So my mom had to find different way. We sell things. We sell like fruits in front of the house. We sell not like fancy like store, you know. I remember, you know what else we sold? We had to go get like the jackfruit, the pit, the seed, and we like boil it up and we sell that to make money to eat. So it's a lot that when I was young, but it teaches, it taught us how to endure, persevere, you know, diligent, work hard, and again, go back to your previous question is thankfully that we were able to come here. Average, everyday citizens weren't the only ones who felt the effects of the war, however, as former soldiers and generals who had been captured were forced to live life as a prisoner of war. Tất nhiên là sau chiến tranh thì là tôi đi tù. Tôi đi tù thì là tôi đi tù cũng ấy là tôi đi tù có 7 năm hả? Đó. Thì tất nhiên là cả một cái xã hội nó đảo lộn. Thì mọi sự khó khăn nó dồn lên. Đi tù thì là họ lừa. Thực ra thì không phải là học gì hết. Nó nhốt tất cả mọi người vào đó. Rồi ban ngày nó bắt đi lao động cực khổ với cái giá lạnh, với những cái nỗi rất là cực khổ của thời tiết, rồi lại đói ăn. Họ không cho mình ăn no. Bởi vì thực tế họ cũng không có no mà họ làm sao họ ấy. Nhưng mà vì cái phần mà họ cho mình trên danh nghĩa thì nói là như thế, nhưng mà chính những người cán bộ họ đói, họ ăn bớt của mình, thành ra mình thiếu, mình đã đói, mình càng đói thêm. When enough was enough, thousands upon thousands of families decided to flee the war-torn country in search of a better life for both themselves and for their children. At 12, but I think with me being 12, I remember back, I'm like, my mom told me, and she told me not to tell anybody, and we couldn't say anything. But of course, you know, every kid has like a best friend, you know. But then for me, I don't think I really comprehended. I thought like, oh, I'm going somewhere and I'll be back. So I didn't really like completely say goodbye to my friends and my best friend and things like that. And then we left. We went and we went on a plane, of course, right? We had to go through paperwork and process and everything. And then the plane dropped us off in Thailand, right? We weren't like refugees, but they did. We had to stay there for 3 days, and this place is like I think 3 or 4 story building, and we had to sleep on the ground. And there was like mosquito and the blankets like smell like, and then I was thinking, wait, I thought I'm like more like a traveler. So, but then I stayed there, and my mom, what they fed us was rice, cabbage soup, and eggs, boiled eggs, I remember. And I used to love boiled eggs. And I went there, I'm like, yay, I get to eat eggs. Guess what? They fed us eggs for like breakfast, lunch, and dinner. And so on the wall, I would see people like markings, like, you know, tally marks how many eggs they eat. It's like, now I remember back, it looked kind of like a jail, like, you know. And it was like, shower was like, it was an individual shower. It was kind of like everybody together and they have, and I'm like looking back,
And it's kind of similar how, you know, we watching that film, Journey from the Fall, how it's kind of like that whole, where they live together like a little concentration camp or re-education camp. Today, the Vietnamese people have found a way to fully integrate themselves into the American society. Of course, they came across difficulties as an ethnic minority, but through their resolve to preserve their culture and traditions, the Vietnamese people were able to form communities in a foreign country until it was no longer strange to either them or to anyone else. Without the Vietnamese in America, we wouldn't have wonderful things such as pho, banh mi, sriracha, Little Saigon, Flappy Bird, Netflix TV shows, nail and beauty salons, computers, spaceships, and many, many, many more to come.